nha. Nó làm gai nó trồng đậu rồng này. Đấy. Đầu tiên là tôi mấy cái lỗ ở đây này, cái lỗ này thoát nước này, bỏ xuống để đổ nước vào bờ đất nha, ông vừa đổ này. Rồi xung quanh đây là để sau này là cây nó lớn nên là rễ nó xuống theo cái lỗ này, nó xuống ăn nước ở dưới đây thì tránh phải tưới nhiều lần. Đấy, để nó làm sao mà nó có bà bủa dưới cái lỗ ở đây thôi nha. Đấy, không được bủa nhiều, và trước mắt là ta trồng người ta bủa ít nước thôi, sau này cây lớn lên người ta bủa thêm. Bà con cô bác, đấy, bủa giờ là bủa tượng trưng thôi nha, bủa cây một gáo một ít thôi để cho sau cây nó lớn thì người ta bủa tiếp, người ta đổ đất nha. Đấy. Đấy, bà con thấy bay đẹp không? Giờ bắt đầu tôi trồng vào đây nhìn thế này mà sau cây đẹp biết rồi. Bà con nhìn tí nha. Đấy, bà con thấy tôi trồng khổ sữa không? Bay thì gãy, like cho tôi một like để tôi lấy tiền nha, tôi mua cái bay gãy này. Không có tiền để mà mua bay để mà làm đó, bà con tưởng là sướng lắm á. Chị có không? Tôi không hiểu chi. Trồng xong rồi nó tưới nha. Đấy, bà con tưới lượng nước đủ ngấm thôi nha. Chúc bà con một ngày thành công nha. Xin chào, hẹn gặp lại đây nha. Đấy. Xin chào mọi người nha. Đây là tôi trồng đậu rồng, tìm đất lấy nước. Này được gần tháng thôi, cây gần một tháng của cây này, cây này lên này. Đấy, này là chuẩn bị ra hoa, tốt thì chuẩn bị ra hoa. Người ta tưới nước cái độ ẩm cho. Đấy, bà con thấy nước không? Đấy, nước ra này, trong này có nước người ta không mới tưới đi nha. Bà con đợi khoảng mấy ngày nữa tôi làm ràm nha, cây nó lên là nó sẽ ra hoa vào 10 ngày. Tưới để nước bị tưới dưới này.
con thấy là bà con hai ba ngày bà con kêu là bà con đồng nha. Chào các cụ bà con anh em hàng xóm nha. Tôi thu hoạch đậu rồng này. Cái đậu này là được 3 tháng rồi. Đây đến ngày thu hoạch. Giờ bà con thu hoạch của tôi nha.
quả có một cách không hết thì với cái nào mời bà con với chúng tôi nha, với thu hoạch lần 1 và lần đấy em nha, lần 2 có thể lần 2 đấy 3 đấy, nên bà con chờ em như là 10 ngày sau nữa rồi ta thu hoạch tiếp. Nên, hẹn gặp lại nha. Chào các con nhìn đây này, hoa với quả đây này, tôi để nó ăn hết đây thì tôi mới thu hoạch tiếp nha. Rồi bà con ăn tiếp cây nha.